không có tiếng cảnh báo, không có rung lắc dữ dội. Mọi thứ diễn ra trong im lặng tuyệt đối. Một cabin thang máy lao vun vút lên cao. Một cây cầu treo khổng lồ đang gồng mình giữa gió bão. Một cần cẩu đang nhấc bổng cả trăm tấn hàng lên không trung. Tất cả đều hoạt động trơn tru đến mức bạn gần như quên mất một sự thật quan trọng. Mọi thứ đang được giữ lại bởi những sợi dây. Không phải những khối kim loại đặc, không phải những trụ bê tông khổng lồ. Chỉ là những sợi cáp dài, mảnh, linh hoạt ẩn mình trong bóng tối, phía sau các lớp vỏ kim loại, hoạt động không ngừng nghỉ mà không ai chú ý. Và đó chính là điều khiến chúng trở nên đáng sợ. Bởi vì nếu bạn nhìn thật kỹ, từng sợi trong số đó trông không hề bất khả chiến bại. Chúng giống như những sợi dây kim loại có thể uốn cong, xoắn lại, thậm chí rung nhẹ theo từng chuyển động. Không có gì trong vẻ ngoài của chúng gợi ý rằng chúng có thể gánh hàng trăm tấn tải trọng, lặp đi lặp lại hàng triệu lần mà không gãy. Nhưng chúng làm được. Và không chỉ làm được, chúng làm điều đó với độ tin cậy gần như tuyệt đối. Vậy điều gì đang thực sự xảy ra ở đây? Làm sao một thứ có vẻ mong manh lại có thể trở thành trụ cột thầm lặng của cả nền văn minh hiện đại? Điều gì khiến chúng không sụp đổ, ngay cả khi bị kéo căng đến giới hạn, bị uốn cong liên tục và bị bào mòn theo thời gian? Câu trả lời không nằm ở thứ bạn nhìn thấy, mà nằm sâu bên trong, ở cấp độ vi mô, nơi cấu trúc kim loại được tái định hình, nơi từng nguyên tử bị ép buộc phải xếp hàng một cách hoàn hảo. Nhưng để hiểu được điều đó, chúng ta phải quay về điểm khởi đầu, nơi không có sự chính xác, không có kiểm soát, chỉ có hỗn loạn và sức mạnh nguyên thủy. Một nơi mà thép chưa tồn tại, chỉ có đá. Và từ những khối đá vô tri đó, con người đã tạo ra thứ vật liệu có thể giữ cả thế giới không rơi xuống. Hành trình đó bắt đầu ngay dưới chân chúng ta. Hãy nghĩ về điều này trong một khoảnh khắc. Nếu toàn bộ hệ thống cáp thép trên thế giới biến mất chỉ trong một giây, mọi thứ sẽ ra sao? Những cây cầu treo sẽ không còn gì để bám víu. Các tòa nhà cao tầng sẽ mất đi cơ bắp vận chuyển con người bên trong. Cần cẩu sẽ trở nên vô dụng. Thang máy, thứ mà bạn vừa tin tưởng tuyệt đối cách đây vài phút, sẽ biến thành những chiếc hộp chết lặng giữa không trung. Cáp thép không phải là một chi tiết phụ. Nó là xương sống thầm lặng của toàn bộ hạ tầng hiện đại. Nhưng điều đáng kinh ngạc là phần lớn chúng ta chưa bao giờ thực sự nhìn thấy nó. Nó ẩn mình trong bê tông, trong các trục thép, trong những cấu trúc khổng lồ mà ta gọi là hiển nhiên. Và chính vì vậy, chúng ta cũng hiếm khi đặt câu hỏi, thứ gì đã tạo nên sức mạnh phi lý đó? Làm sao con người có thể tạo ra một vật liệu vừa chịu được lực kéo khổng lồ, vừa linh hoạt để uốn cong hàng triệu lần mà không gãy? Một vật liệu có thể tồn tại hàng chục năm ngoài mưa gió, muối biển, nhiệt độ khắc nghiệt mà vẫn giữ nguyên chức năng. Câu trả lời không chỉ nằm ở một công nghệ đơn lẻ. Nó là sự kết hợp của nhiều lĩnh vực, luyện kim, hóa học, cơ học, vật lý vật liệu, tất cả hội tụ trong một quy trình chính xác đến mức gần như không cho phép sai sót. Bởi vì trong thế giới của cáp thép, không tồn tại khái niệm gần đúng. Một tạp chất nhỏ hơn hạt bụi cũng có thể trở thành điểm khởi đầu của một vết nứt. Một sai lệch nhỏ trong thành phần hợp kim có thể khiến cả sợi cáp mất đi hàng chục % độ bền. Và khi những sai số đó tích tụ, kết quả không chỉ là hỏng hóc mà là thảm họa. Đó là lý do tại sao hành trình tạo ra cáp thép không phải là một quá trình sản xuất thông thường. Nó là một chuỗi biến đổi khắc nghiệt, nơi vật liệu bị nung chảy, bị kéo giãn, bị tra tấn ở mức độ nguyên tử để đạt đến trạng thái hoàn hảo nhất. Nhưng trước khi có tất cả những công nghệ đó, trước khi có lò nung, máy cán hay dây chuyền hiện đại, con người phải bắt đầu từ thứ nguyên liệu thô sơ nhất. Không phải thép, không phải kim loại tinh luyện, chỉ là những khối đá màu nâu đỏ, nằm sâu trong lòng đất, chờ được khai phá. Và để lấy được chúng, con người phải bước vào một trong những môi trường khắc nghiệt và quy mô nhất mà họ từng tạo ra. Những mỏ quặng khổng lồ. Từ trên cao nhìn xuống, chúng trông giống như những vết sẹo khổng lồ khắc sâu vào bề mặt trái đất, những hố sâu trải dài hàng km, nơi từng lớp đất đá bị bóc tách không thương tiếc. Đây không còn là công trường, mà là những chiến trường công nghiệp, nơi con người đối đầu trực tiếp với quy mô của tự nhiên. Chào mừng bạn đến với các mỏ quặng sắt lộ thiên, những nơi mà mọi khái niệm về to lớn đều bị phá vỡ. Tại đây, những cỗ máy xúc thủy lực khổng lồ vươn mình như những sinh vật cơ khí. Mỗi cú vung gầu của chúng có thể nhấc bổng 40, thậm chí 50 tấn đất đá chỉ trong vài giây. Âm thanh kim loại va chạm vang vọng như tiếng sấm, lặp đi lặp lại không ngừng nghỉ. Và phía dưới, những chiếc xe tải khổng lồ chờ sẵn, cao hơn cả một ngôi nhà, với tải trọng lên tới 300 đến 400 tấn.
Nếu bạn đứng cạnh một chiếc xe như vậy, bạn sẽ không nhìn thấy cabin, bởi vì tầm mắt của bạn còn chưa chạm tới trục bánh xe. Nhưng tất cả sự khổng lồ này không phải để phô diễn sức mạnh. Nó tồn tại vì một lý do duy nhất: những gì con người đang tìm kiếm không nằm trên bề mặt. Ẩn sâu trong những lớp đất đá đó là quặng sắt, những khối vật chất tưởng chừng vô tri, mang màu nâu đỏ, đặc trưng của quá trình oxy hóa kéo dài hàng tỷ năm. Đó không phải là kim loại sáng bóng mà bạn thấy trong các công trình hiện đại. Thực chất, nó là sắt đã bị rỉ bởi thời gian. Một dạng vật liệu thô lẫn đầy tạp chất, không có bất kỳ giá trị cơ học nào. Nhưng chính ở đây, nghịch lý bắt đầu hình thành. Bởi vì từ những khối đá xù xì đó, con người biết rằng họ có thể tạo ra một trong những vật liệu mạnh nhất từng tồn tại. Tuy nhiên, trước khi biến đổi được nó, họ phải làm một điều cơ bản nhưng cũng vô cùng tàn bạo: phá vỡ nó. Không phải bằng tay, không phải bằng những công cụ đơn giản, mà bằng lực nghiền khổng lồ đủ để biến những tảng đá to bằng chiếc ô tô thành những mảnh vụn nhỏ bé chỉ trong tích tắc. Và đó là nơi hành trình thực sự bắt đầu. Những nam châm công nghiệp khổng lồ được đặt dọc theo dây chuyền. Khi dòng quặng đi qua, một lực kéo vô hình lập tức xuất hiện. Các hạt chứa sắt, đặc biệt là magnetit, bị hút mạnh về phía nam châm, tách khỏi dòng vật liệu chung như thể chúng bị gọi tên. Phần còn lại, những tạp chất không có tử tính, tiếp tục rơi xuống, bị loại bỏ không thương tiếc. Quặng mịn được trộn với một lượng nhỏ nước và chất kết dính, sau đó đưa vào các đĩa quay khổng lồ. Khi đĩa quay, lực ly tâm và độ ẩm khiến các hạt nhỏ kết dính với nhau, lăn tròn dần, giống như cách bạn vo một viên đất sét trong lòng bàn tay. Cánh cửa của nhà máy luyện kim mở ra và bạn bước vào một thế giới hoàn toàn khác. Không còn ánh sáng tự nhiên, không còn màu nâu đỏ của đất đá. Thay vào đó là ánh sáng cam rực, chói lòa như thể bạn đang đứng trước miệng núi lửa. Không khí rung lên vì nhiệt. Mỗi hơi thở trở nên nặng nề hơn. Và ở trung tâm của tất cả là một cỗ máy khổng lồ, trái tim của quá trình biến đổi. Lò hồ quang điện. Hãy quên đi những hình ảnh về lửa củi hay than cháy. Ở đây, con người sử dụng một thứ mạnh hơn nhiều: điện năng. Một lượng điện khổng lồ đủ để cấp nguồn cho cả một khu dân cư, được dồn vào 3 điện cực than trì khổng lồ, mỗi chiếc dày như thân cây cổ thụ. Khi các điện cực này hạ xuống và chạm vào hỗn hợp kim loại bên dưới, một điều kinh hoàng xảy ra. Một tia hồ quang điện bùng nổ, chói sáng, dữ dội và nóng đến mức không thể nhìn trực tiếp. Nhiệt độ bên trong lò tăng vọt lên khoảng 1600 độ C. Ở mức này, mọi khái niệm về rắn gần như biến mất. Sắt không còn giữ hình dạng, nó tan chảy, chuyển thành một dòng chất lỏng sôi sục, đỏ rực như dung nham. Những viên pellet từng cứng cáp giờ đây bị xóa sổ hoàn toàn. Chúng hòa vào dòng kim loại lỏng, trộn lẫn với thép phế liệu tái chế, một phần quan trọng giúp tối ưu hóa năng lượng và tài nguyên. Nhưng đây chưa phải là thép hoàn chỉnh. Thứ đang sôi trong lò vẫn còn bẩn. Các tạp chất hữu cơ đã bốc hơi, nhưng những kẻ thù nguy hiểm hơn vẫn còn tồn tại: lưu huỳnh, phosphor, những nguyên tố có thể khiến thép trở nên giòn, dễ nứt và hoàn toàn không phù hợp cho những ứng dụng chịu lực cao như cáp treo. Ở nhiệt độ này, mọi phản ứng đều xảy ra nhanh chóng. Mỗi giây trôi qua là một sự thay đổi ở cấp độ nguyên tử. Và đó là lúc các kỹ sư bước vào, không phải với búa hay máy móc cơ học, mà với kiến thức hóa học chính xác đến từng chi tiết. Mỗi lần đi qua, nó bị ép dẹt xuống và kéo dài ra, giống như một cục bột bị lăn liên tục thành sợi mì. Kích thước giảm dần, từ hàng trăm mm xuống còn vài mm. Nhưng khi tiết diện giảm, tốc độ lại tăng vọt. Ở giai đoạn cuối, sợi thép lao đi với vận tốc có thể lên tới 100 m trên giây, một con rắn lửa thực sự. Chỉ cần lệch hướng một chút, hậu quả sẽ là thảm họa. Nhưng chính quá trình này đã biến khối thép nặng nề thành dạng sợi, bước đệm quan trọng cho giai đoạn quyết định, tăng cường sức mạnh ở cấp độ vi mô. Ở giai đoạn này, sợi thép trông đã giống dây hơn bao giờ hết. Nhưng vẻ ngoài đó chỉ là bề nổi. Sức mạnh thực sự của nó vẫn chưa được kích hoạt. Để làm được điều đó, thép phải trải qua một quá trình mang tính quyết định, kéo nguội. Sợi thép được làm sạch bằng axit, phủ lớp bôi trơn, rồi bị cưỡng bức kéo qua những khuôn siêu cứng có đường kính nhỏ hơn chính nó. Mỗi lần đi qua, nó bị ép lại, kéo dài ra, không chỉ thay đổi hình dạng mà còn thay đổi cấu trúc bên trong. Các tinh thể kim loại bị ép sát, kéo thẳng theo một hướng. Những lệch lạc trong mạng tinh thể bị khóa chặt, không còn khả năng trượt lên nhau. Kết quả, thép trở nên cứng hơn, mạnh hơn gấp nhiều lần. Hàng nghìn sợi thép siêu bền đã sẵn sàng,
nhưng một sợi đơn lẻ là chưa đủ. Chúng phải được kết hợp. Trong máy bện cáp, các sợi thép nhỏ được xoắn lại thành từng bó gọi là tạo cáp. Quá trình này giống như bết tóc nhưng ở quy mô công nghiệp và tốc độ cao. Trước khi xoắn, mỗi sợi được định hình trước để giảm ứng suất, giúp chúng không bung ra khi cắt. Sau đó, nhiều tao cáp tiếp tục xoắn quanh một lõi trung tâm, tạo thành sợi cáp hoàn chỉnh. Trong suốt quá trình, dầu bôi trơn được bơm vào để giảm ma sát bên trong. Kết quả, một cấu trúc linh hoạt, bền bỉ và hoạt động như một hệ thống cơ khí hoàn chỉnh. Nhưng trước khi được sử dụng, mỗi sợi cáp phải vượt qua phòng tra tấn. Chúng bị kéo đến giới hạn 10 tấn, 50 tấn, 100 tấn cho đến khi đứt. Con số phá hủy phải cao gấp nhiều lần tải trọng thực tế. Chưa dừng lại, chúng còn bị uốn cong hàng triệu lần để mô phỏng hàng chục năm sử dụng. Các thiết bị từ tính kiểm tra từng lỗ nhỏ bên trong. Chỉ khi vượt qua tất cả, chúng mới được công nhận. Từ đá vô tri đến cơ bắp thép, cáp thép là đỉnh cao của kỹ thuật. Và mỗi lần khi bạn bước vào thang máy hay đi qua cầu treo, hãy nhớ bạn đang được giữ an toàn bởi những sợi cáp vô hình nhưng phi thường. Nếu bạn muốn khám phá thêm những bí mật kỹ thuật thú vị hơn nữa, hãy cho mình xin một lượt đăng ký để có động lực ra tiếp các video hay. Cảm ơn các bạn rất nhiều.